Tao và thằng anh em từ nhỏ đã nổi danh là cặp đôi song sát ở trại trẻ mồ côi. Cái mỏ tao hỗn số rách có thể trùng người ta tới mức bật khóc, còn nó thì vũ lực đầy mình, đấm phát ngất luôn. Nhưng năm 15 tuổi ấy, viện trưởng dẫn một đôi vợ chồng đi tới. Họ nói thằng anh em của tao là thiếu gia thất lạc của nhà họ Liễu giàu nhất. Khi định đón nó về, nó quậy lên nằng nặc đòi phải mang tao theo. Nhưng năm này nếu không có Mục Sâm, con đã bị bắt nạt tới ngủm rồi. Nếu mọi người không nhận nuôi cậu ấy thì con cũng không về đâu. Tao vội vàng nở nụ cười công nghiệp rạng rỡ, tự giới thiệu: cháu chào cô chú a. Cháu là đứa trẻ ngoan ngoãn, biết nghe lời nhất. Cái viện này nhận nuôi cháu đảm bảo không lỗ đâu ạ. Viện trưởng đứng bên cạnh mà cơ mặt giật giật, biểu cảm như vừa phải ăn mấy cân chất thải, dường như sợ cặp đôi song sát bọn ta ở lại. Viện trưởng nhắm mắt đưa chân, đưa ra một quyết định trái với lương tâm. Đúng đó ông Liễu bà Liễu, Bân Bân và Mục Sâm là những đứa trẻ ngoan nhất viện mồ côi chúng tôi đấy. Tình cảm hai đứa nó tốt lắm, đi đâu cũng không chịu tách rời. Hay là ông bà mang cả hai đứa về nuôi thêm một đứa trẻ cũng chẳng khó khăn gì. Chỉ là trong nhà chúng tôi đã có một đứa con nuôi rồi. Cô chú ơi, Bân Bân một mình đổi môi trường, dễ bị trầm cảm rồi nghĩ quẩn lắm mà. Mang cháu về đi, cháu đảm bảo sẽ bầu bạn chăm sóc cậu ấy thật tốt. Vợ chồng tỷ phú nghe xong run cả người. Thằng anh em vội vàng phối hợp khóc lóc. Đúng đó, nếu bố mẹ không đồng ý, tối nay con sẽ treo cổ ngỏm ngay trước cổng nhà bố mẹ luôn. Hai người họ lập tức thỏa hiệp. Phu nhân Liễu nhìn bọn tao: chúng ta có thể đưa cháu về cùng, nhưng trong nhà vẫn còn một người em trai. Con sẽ sống hòa thuận với em trai ạ. Mẹ yên tâm. Viện trưởng cảm động rưng rưng nước mắt, hận không thể mối lần tiễn bọn tao đi. Tốt quá rồi, chúc mừng ông Liễu bà Liễu có được hai vị thiếu gia. Sau khi hai người kia đi làm thủ tục, tao vô cùng cảm động nắm tay thằng bạn. Người anh em đúng là nghĩa khí, không hề quên lời thề cùng hưởng phú quý của chúng ta. Nó trợn trắng mắt: tao sợ tao đi rồi, cái mỏ của mày đắc tội người ta rồi bị đánh trong ngủm thôi. Cảm ơn nghĩa phụ. Cái thằng thiếu gia hàng phết kia hôm nay không đi cùng, 8 phần là không muốn mày về, lại còn là một con trà xanh chính hiệu nữa, giúp mày đối phó với người anh em tốt. Phú quý nửa đời sau của hai ta trông cậy cả vào mày đấy. Yên tâm, cứ bao hết trên người tao. Vợ chồng tỷ phú làm xong thủ tục đi ra, thấy bọn tao tay nắm chặt tay thì cười. Tình cảm anh em các con tốt thật đấy. Như vậy chúng ta cũng yên tâm rồi. Sau khi tao và nó được đưa về nhà họ Liễu, nhìn thấy một thiếu nữ mặt mày u ám đang đứng khoanh tay trước cổng biệt thự. Thấy tao và thằng bạn cười hi hi ha ha, cùng gọi cô ta là chị. Biểu cảm Liễu như yên đứt tóc ra, cảnh cáo mấy người sau này không được phép bắt nạt em trai tôi, nếu không đừng trách tôi không khách sáo. Bân Bân, chị gái sao lại thiên vị thế? Năm đó nếu chị cũng bảo vệ Bân Bân như vậy thì đã không hại cậu ấy. Chịu khổ ở trại trẻ mồ côi bao nhiêu năm nay rồi. Nghe vậy sắc mặt vợ chồng tỷ phú châm xuống. Tao nhanh tay véo vào eo thằng bạn một cái, nó lập tức ôm mặt khóc òa lên. Nếu chị đã không thích con thì con về lại trại trẻ mồ côi đây. Mục Sâm chúng ta đi. Bố Liễu cuống lên, tát một cái vào mặt Liễu Như Yên. Hỗn láo, đây là cách con chào đón em trai mình đấy à? Cút ra chỗ khác. Liễu Như Yên ôm mặt không cam lòng nhìn hai đứa tao, nhưng không dám mở miệng nữa. Thế nhưng ngay khoảnh khắc vừa bước vào cửa nhà, hai đứa tao đã thấy thiếu gia hàng phết đang khóc, dẫm lên ghế định ngủm. Không đợi mọi người phản ứng, tao lao thẳng lên quát lớn: to gan, không được phép chơi xích đu trong nhà. Thằng bạn tung một cú sọt bóng, đạp ngã cả người lẫn ghế của thiếu gia phết. Cả nhà vội vàng xuống lại đỡ hắn ta dậy. Tiểu Phàm con làm cái gì vậy hả? Anh ơi, đều tại em chiếm đoạt thân phận của anh bao nhiêu năm nay, hại anh chịu bao nhiêu khổ cực. Em sẽ dùng mạng này để chuộc tội với anh. Cầu xin anh đừng trách bố mẹ và chị, sau này thay em chăm sóc họ thật tốt được không? Đứa trẻ ngốc này đừng nói bậy. Trong lòng chúng ta, con cũng là con trai ruột do chúng ta nuôi lớn mà. Em trai bị là không liên quan gì đến con, mẹ xem ai dám trách con chứ. Liễu Nhất Phàm khóc càng to hơn, rúc vào lòng mẹ. Liễu mắt đầy khiêu khích nhìn về phía tao. Tao trực tiếp kích hoạt kỹ năng mỏ hỗn của mình. Vị này chắc là em nuôi Liễu Nhất Phàm nhỉ? Ngại quá nha, vừa rồi anh còn tưởng là kẻ hầu người hạ nào không biết quy tắc, dám chơi xích đu trong nhà đấy. Mà nói chứ em trai à, hóa ra là em đang treo cổ hả? Nhưng mà có ai lại dùng đèn chùm pha lê để treo lại cổ còn thắt cái nút dây thòng lọng. Giật cái là tụt thế. Đừng để đến lúc người thì không sao, rơi xuống lại liên lụy người khác nhé. Đúng đó, nguy hiểm lắm. May mà em ra chân kịp thời. Mọi người ngẩng đầu nhìn lên trần nhà, phát hiện quả nhiên đúng như lời tao nói. Sắc mặt bố Liễu đen xì lại. Hồ đồ, rơi chúng anh trai con thì làm thế nào? Thấy khổ nhục kế và ly gián kế đều không thành công, Liễu Nhất Phàm đành phải nhìn tao tiếp tục khóc. Xin lỗi anh, em cũng chỉ muốn chuộc tội thôi mà. Em nhận nhầm người rồi, anh là con nuôi của em, cậu ấy mới là người anh mà em cần xin lỗi. Ta đẩy thằng bạn lên phía trước. Giờ em xin lỗi lại đi. Liễu Như Yên yên tức tối chắn trước mặt Liễu Nhất Phàm. Nó cũng vì muốn chuộc tội nên mới làm vậy. Rõ ràng là Liễu Mục Sâm và Liễu Bân cố tình hại nó ngã. Đúng là đồ không có giáo dục. Tôi biết chị muốn làm hộ đệ bảo, nhưng chị cũng không thể mở miệng ra là Bân Bân tại được. Sao không có giáo dục? Còn không phải do năm xưa chị làm nạc mất cậu ấy mà chị ra. Là kẻ đầu sỏ gây tội mà còn dám chê cậu ấy không có giáo dục. Thân phận thiếu gia của Bân đều bị tên trộm nhỏ này chiếm đoạt rồi, lấy đâu ra mà có giáo dục? Xem cái logic nói chuyện của chị kia, ruột thẳng tuột lên nào à. Bọ hung mà lật nắp sọ của chị lên, chắc cũng phải nếm thử xem mặn nhạt thế nào đấy. Biết nói tiếng người thì nói cho đàng hoàng, không biết nói thì ra ngồi chung mâm với chó đi. Mày dám chửi tao à? Chửi chị thì làm sao? Tôi còn muốn chửi cả nó nữa kìa. Cái loại trà xanh long tỉnh 82 năm như cái mày, bao tải rác cũng không được bằng mày đâu. Không phải bảo là người không khỏe đang nghỉ ngơi sao? Nhìn cái cảnh diễn treo cổ vừa rồi của mày, chả giống tí nào cả.
May thấy không khỏe chẳng qua là vì Bân Bân đã trở về, thì không thể tiếp tục làm cậu ấm độc nhất nữa chứ gì. Liễu Nhất Phàm bị chọc trúng tin đen uất ức định chối. Bị tao vô tình cắt ngang hết, giả bệnh rồi lại treo cổ đòi chia rẽ. Anh tao đã bắt mày chuộc tội chưa? Mọi người đều là thiếu gia sao mỗi mày là đầu óc có bệnh thế? Mày cái gì mà mày? Nói lắp thì đi bệnh viện mà chữa, đã có bệnh thì đọc sách nhiều vào. Mắt thấy chửi không lại, Liễu Nhất Phàm lại bắt đầu giở thói trà xanh yếu đuối. Anh Bân Bân xin lỗi. Đều là do em ngốc, sợ bị anh ghét nên em mới làm như vậy. Anh Mục Sâm, anh muốn chửi em thì cứ chửi đi, đừng nói dối chị và bố mẹ là được. Tao lười thèm để ý đến hắn. Quay sang hỏi vợ chồng tỷ phú, nghe nói sau này tụi con học cùng lớp với em trai à? Hai người vội vàng gật đầu. Vậy thì tốt quá, sau này tụi con còn có thể giúp đỡ em trai nhiều hơn. Đúng rồi, phòng của tụi con ở đâu? Mẹ Liễu vội vàng dẫn hai đứa tao lên lầu xem phòng. Liễu Nhất Phàm đi theo sau giả bộ rộng lượng nói, nếu các anh không chê, có thể ở phòng của em, nó vốn dĩ cũng thuộc về anh trai mà. Em trai, đó là phòng mẹ đích thân trang trí cho em. Cái loại nhà quê không giáo dục như bọn họ, không xứng để ở. Đâu thấy tao lại chuẩn bị chửi người. Mẹ Liễu vội trừng mắt nhìn hắn một cái dịu dàng, gật đầu với Bân Bân. Bân Bân, phòng trong nhà con cứ tùy ý chọn, coi như là bố mẹ bù đắp cho con. Thằng bạn ghét bỏ nhìn căn phòng BD lòe loẹt của Liễu Nhất Phàm một cái, sau đó quay người ngây ngô chỉ vào một căn phòng diện tích lớn ánh sáng tốt hơn. Vậy thì lấy phòng này đi, đủ cho con và Mục Sâm ở. Mày cũng dám nghĩ thật đấy. Đó là phòng của bố mẹ mà. Đã nói là tao ý chọn rồi, sẽ không nuốt lời chứ à? Khóe miệng mẹ Liễu giật giật vẫn gật đầu. Được thôi, ngồi xe cả ngày mệt chết đi được. Bố mẹ cũng mau đi nghỉ ngơi đi. Một tuần tiếp theo, tao và thằng bạn bắt đầu điên cuồng mua sắm. Liễu Nhất Phàm mỗi lần chua ngoa chỉ bọn tao tiêu xài hoang phí, đều bị cái mỏ hốn của tao dập lại. 10 lần thì không lần nào cãi. Liễu Nhất Phàm trở nên ngoan ngoãn hơn nhiều. Nhưng bọn tao đều biết hắn chắc chắn đang ngủ mưu gì đó. Quả nhiên, một tháng sau trong buổi họp lớp tại trường quý tộc, hắn đỏ hoe mắt giới thiệu tao và thằng bạn trước mặt mọi người. Đây là hai người anh mà bố mẹ tớ mới đón từ trại trẻ mồ côi về. Sau này mong mọi người giúp đỡ nhiều hơn. Một câu nói làm rõ việc bọn tao mới là thiếu gia giả được nhận nuôi. Các bạn học nhao nhao nhìn hắn với ánh mắt đồng cảm. Hả? Nhà họ Liễu to hứng vậy sao? Tùy tiện nhận nuôi hai đứa con trai về. Liễu Nhất Phàm đáng thương thật. Sẽ bị chia bớt bao nhiêu là tình thương đây? Tao cởi giục thằng bạn lôi tờ giấy xét nghiệm S ra, giọng điệu mỉa mai. Em trai nói chuyện thú vị thật đấy. Rõ ràng là chim cú chiếm tổ những người mà con ở đây tỏ vẻ uất ức. Rõ ràng cũng là con nuôi giống mà diễn cái nét gì không biết. Chào mọi người, tôi là anh em của thiếu gia thật nhà họ Liễu, cũng là con nuôi được nhà họ Liễu nhận về. Họ nhận nuôi tôi không phải vì thừa tiền, mà là sợ anh em tôi bị một số kẻ bắt nạt, nên mới hy vọng tôi bảo vệ cậu ấy. Giống như hôm nay vậy. Cả lớp im phăng phắc. Tất cả mọi người nhìn Liễu Nhất Phàm với ánh mắt khinh bỉ. Cái gì chứ? Hóa ra là vừa ăn cướp vừa la làng à. Đúng là ngày nào cũng diễn như mình là thiếu gia thật vậy. Hóa ra cũng chỉ là gà rừng. Tiếng cười nhạo như những cái tát giáng vào mặt Liễu Nhất Phàm. Hắn vừa giận vừa thẹn, suýt chút nữa khóc òa ngay tại chỗ. Từ đó về sau hắn hoàn toàn trở thành thiếu gia xanh trong mắt toàn trường. Sau một thời gian chung sống, vợ chồng tỷ phú ngày càng yêu quý hai đứa tao. Tổ chức họp báo long trọng, tuyên bố sự tồn tại của tụi tao. Lễ trưởng thành cũng nên chia cổ phần cho Bân Bân rồi. Dù sao thằng bé mới là con ruột của chúng ta. 2 năm nay, tập đoàn chúng ta bị Bạch Thị tấn công dữ dội, rất cần liên hôn để ổn định cục diện. May mà con gái duy nhất nhà họ Bạch không từ chối gặp mặt. Đến lúc đó xem duyên phận của mấy đứa nhỏ thế nào đi. Liễu Nhất Phàm nghe lén cuộc trò chuyện của hai người, dường như đã hạ quyết tâm nào đó. Vào ngày sinh nhật 18 tuổi của tụi tao, hắn và Liễu Như Yên vừa tặng quà vừa chúc phúc. Trước khi tiệc bắt đầu, con đề nghị đưa tụi tao lên đỉnh xem màn pháo hoa bất ngờ mà họ chuẩn bị. Vừa xuống xe, từ trong bụi cỏ hai bên lao ra mấy tên côn đồ hung dữ. Thằng bạn phản ứng nhanh nhất, liên tiếp đánh ngã hai tên, nhưng lại bị Liễu Nhất Phàm đang hoảng sợ kêu ôm chặt lấy đầu. Tao định lao lên giúp, lại bị một gã to con dùng khăn tẩm thuốc mê bịt mũi từ phía sau. Chưa đầy 1 phút, hai đứa tao hoàn toàn gục xuống đất hôn mê bất tỉnh. Hai kẻ vừa giây trước còn đang hoảng loạn khóc giằng co với bọn côn đồ, giờ phủi tay cười lớn, đem bọn nó đi xa một chút, đừng chơi trong mủm là được. Nhớ quay cho rõ vào, tao muốn cho bọn nó cả đời này không ngóc đầu lên nổi. Liệu thiếu gia yên tâm, đảm bảo quay ra hiệu của ngài muốn. Tao và thằng bạn bị khiêng lên xe tài chở xuống núi. Sau khi xe dừng trước một nhà kho bỏ hoang ở ngoài ông, mấy gã mở cốp xe định lôi hai đứa tao ra. Giây tiếp theo nụ cười đều trên mặt mấy gã tắt ngấm, như thể gặp ma vậy. Bên kia Liễu Nhất Phàm và Liễu Như Yên như không có chuyện gì xảy ra, quay lại sảnh tiệc. Bố mẹ Liễu đang bận tiếp khách, thấy chỉ có hai người họ quay lại thì Bân Bân và Mục Sâm đâu. Hai anh nói không muốn tổ chức tiệc sinh nhật cùng con. Các anh ấy muốn đi đón lễ trưởng thành, thực sự thuộc về mình. Hồ đồ, mau gọi bọn nó về đây. Thiên kim của tập đoàn Bạch Thị hôm nay đặc biệt đến để xem mắt. Người đã đến phòng nghỉ rồi. Bố mẹ, tính khí hai anh ấy hai người cũng biết mà. Bây giờ chỉ có hai người mới đến phòng tụ khuyên được hai anh ấy về thôi. Bố mẹ Liễu thấy không gọi được cho tụi tao, đành vội vã đi tìm theo địa chỉ hai người kia đưa. Sau khi hai người rời đi, Liễu Như Yên vội giục Liễu Nhất Phàm mau đi thay quần áo, mau đi thay quần áo. Đến lúc gạo nấu thành cơm, con nhỏ họ Bạch kia cũng không chối được đâu. Còn hai thằng danh con kia, hôm nay mất đi sự trong sạch rồi thì coi như phế. Chị à, em nghe nói Bạch Ngưng Băng kia tính tình rất tệ. Người lạ trở lại gần, đến cả bố mẹ cũng chưa từng thấy cô ta trông thế nào.
Nhỡ đâu là một con nhỏ xấu xí thì sao? Đã lúc nào rồi mà em còn nghĩ mấy cái đó? Bất kể ngoại hình nó thế nào, cũng là con gái độc nhất của Bạch Thị. Chỉ cần em cưới được nó, tương lai chắc chắn có thể dẫm Liễu Nhất Phàm và Liễu Bân, hai thằng danh con đó dưới chân. Đợi qua tối nay, bất kể là cổ phần Liễu Thị hay chuyện liên hôn với Bạch Thị, hai đứa nó đều không có cửa nhà họ Liễu. Tương lai vẫn là do chúng ta định đoạt. Nghe cô ta nói vậy, Liễu Nhất Phàm cuối cùng cũng quyết tâm gật đầu. Bên này bố mẹ Liễu vừa ra khỏi cổng thì đụng mặt tao và thằng bạn đang chạy về. Bân Bân Mục Sâm, sao các con lại quay về rồi? Nghe xong những gì bọn tao gặp phải, hai người tức muốn xì khói. Được lắm hai đứa danh con đó, tôi nhất định phải dạy dỗ lại bọn chúng mới được. Bố mẹ Liễu dẫn bọn tao về nhà, tìm khắp nơi không thấy Liễu Như Yên đâu. Hai người đang tức giận. Trong phòng nghỉ truyền ra tiếng hét thất thanh xé lòng của Liễu Nhất Phàm. Tất cả mọi người đều đổ xô về phía cửa phòng nghỉ. Trong đó xảy ra chuyện gì vậy không biết nữa, hay là vào xem thử đi. Trong lúc mọi người bàn tán, bố mẹ Liễu vội vã kéo bọn tao xuyên qua đám đông đến phòng nghỉ. Cảnh tượng bên trong khiến tất cả mọi người kinh hãi. Liễu Nhất Phàm quần áo xộc xệch đang khóc lóc co rúm ở một góc tường. Tiểu Phàm, rốt cuộc chuyện này là sao? Đám đông đi theo xem náo nhiệt từ sảnh tiệc lập tức hiểu ra. Nhìn tình hình này, một là cưỡng gian, hai là bị người ta bắt nạt. Bố Liễu phản ứng cực nhanh, sa sầm mặt mũi tạ lỗi với mọi người. Xin lỗi, nhà tôi xảy ra chút sự cố cần xử lý. Mời mọi người di chuyển sang sảnh chính dùng bữa. Bân Bân Mục Sâm giúp bố mẹ tiếp đãi khách khứa. Liễu Nhất Phàm du lên bần bật khó tin, nhìn về phía tao và thằng bạn. Sao các người lại ở đây? Không thể nào. Bố mẹ Liễu thu hết vào mắt, ánh mắt càng thêm thâm trầm. Vừa rồi họ vẫn chưa hoàn toàn tin lời tao và nhưng giờ thì tin đến 8 phần rồi. Em trai, anh và Bân Bân vừa rồi suýt chút nữa bị người ta bắt cóc. Chạy thoát về mới phát hiện em và chị gái không thấy đâu. Chị đâu rồi? Lẽ nào chị ấy cũng xảy ra chuyện rồi? Hai câu nói khiến mọi người bắt đầu cảm thấy đòi báo cảnh sát. Mau báo cảnh sát. Sắc mặt Liễu Nhất Phàm lập tức trắng bệch. Nếu cảnh sát đến, không chỉ chuyện bọn hắn bỏ thuốc bị lộ tẩy, mà cả chuyện bắt cóc cũng sẽ. Bố mẹ, cầu xin bố mẹ, nếu báo cảnh sát, danh dự của con phải làm sao đây? Thưa quý vị, xin mọi người nể mặt chúng tôi một chút. Việc này liên quan đến danh dự con trai út của tôi. Nếu liên lụy chúng tôi cũng gặp chuyện. Nhà họ Liễu các người có gánh vác nổi không? Hay là nhà họ Liễu các người đang giở trò quỷ gì? Mọi người chẳng thèm nể mặt bố Liễu nữa, nhao nhao đòi báo cảnh sát. Lúc này giọng Liễu Như Yên vang lên từ trong đám đông. Ai nói tôi mất tích? Cô ta xuyên qua đám đông tiến lên, nhìn rõ cảnh tượng trong phòng nghỉ, sắc mặt biến đổi kịch liệt. Em trai em bị làm sao vậy? Ai bắt nạt em? Hắn nghẹn ngào nói không nên lời. Mọi người sốt ruột rục, rốt cuộc là ai? Không nói nữa. Là chúng tôi báo cảnh sát thật đấy. Liễu Nhất Phàm ôm mặt khóc nức nở. Liễu Như Yên lại dường như nghĩ ra điều gì. Bạch Ngưng Băng, là cô ta. Bố mẹ, chắc chắn là do cô ta làm. Đúng, chính là cô ta. Sau khi mọi người đi, con và chị bận tiếp đãi khách. Con định mang rượu mời cô ấy, lại không ngờ bị cô ta đối xử với con như vậy. Làm xong chuyện đó thì cô ta chạy theo cửa hông mất rồi. Lời này vừa thốt ra tất cả mọi người đều chấn động. Bố Liễu thì mặt cắt không còn giọt máu, run rẩy bấm gọi một số điện thoại. Bạch Ngưng Băng, cô đang ở đâu? Nhà họ Liễu tôi tự thấy thành ý đầy đủ đối xử với cô không bạc. Tại sao cô lại đối xử với con trai út của tôi như vậy? Đầu bên kia Bạch Ngưng Băng không nói gì, trực tiếp cúp máy. Giây tiếp theo, phía sau đám đông vang lên một giọng nữ lạnh lùng quyến rũ. Tung tin đồn nhảm là phải đi tòa đấy. Tôi căn bản chưa từng gặp cậu ta. Lấy đâu ra chuyện xâm hại cậu ta chứ? Mọi người kinh ngạc, sau khi quay đầu nhìn rõ dung mạo người vừa đến, ánh mắt của toàn bộ người trong sảnh, bao gồm cả bố mẹ Liễu, đều dồn chặt vào mặt tao. Cuối cùng tao cũng nhìn rõ mặt cô ấy, cũng lập tức hiểu tại sao mọi người lại nhìn mình. Bởi vì mặt cô ấy vậy mà giống tao đến 7 phần. Không thể nào, cô không phải đã đi rồi sao? Sao còn quay lại được? Bạch Ngưng Băng không thèm để ý đến hắn, mà nhếch môi cười với em trai của tao. Chị gái cuối cùng cũng tìm được em rồi. Tao và thằng bạn kinh ngạc xích đứng không vững, sảnh tiệc lập tức ồn ào như vỡ chợ. Bố mẹ Liễu chẳng còn tâm trí đâu mà lo cho Liễu Nhất Phàm nữa. Bạch tiểu thư, cô có nhận nhầm người không? Sẽ không đâu, đó chính là em trai tôi. Tiếp đó cô ấy nói ra chân tướng sự việc 18 năm trước, cho nên khi nghe tin Liễu thị muốn liên hôn, chúng tôi đã đồng ý. Nghĩ rằng đến lúc đó sẽ trực tiếp nhận lại em trai ngay tại tiệc sinh nhật. Lại không ngờ con nuôi và con cái của các người lại dám tính kế chúng tôi. Liễu Như Yên, chuyện các người thuê người bắt cóc em trai tôi, lại còn định bỏ thuốc hãm hại tôi đã báo cảnh sát rồi. Đương nhiên, sắc mặt Liễu Như Yên lập tức trở nên sám nghét. Bố mẹ Liễu lại càng không dám tin. Cái gì Yên? Tiểu Phàm, rốt cuộc hai đứa đã làm cái gì vậy hả? Bố mẹ vừa nãy bọn con đã nói rồi. Hai người đó nói dối là lừa bọn con lên núi xem pháo hoa, thực ra là muốn tìm người bắt cóc bọn con. Tiếp đó tao miêu tả sinh động như thật lại những chuyện đã xảy ra cho mọi người nghe. Bố mẹ Liễu nhìn Liễu Như Yên với ánh mắt đầy thất vọng. Đồ xúc sinh, kể từ hôm nay chúng tôi không có đứa con gái như cô. Lúc này, Bạch Ngưng Băng đưa điện thoại trong túi cho bố Liễu. Bên trong là bằng chứng thép đầy dây âm mưu của Liễu Như Yên và Liễu Nhất Phàm. Bên ngoài tiếng còi cảnh sát vang lên. Cảnh sát đến, sau khi xác nhận và giám định tại hiện lập tức tiến hành bắt giữ Liễu Như Yên và Liễu Nhất Phàm. Bố mẹ Liễu đã hoàn toàn thất vọng về hai đứa nó, yêu cầu gọi luật sư đến. Hôm nay nhất định phải đoạn tuyệt quan hệ với hai kẻ ăn chảo đá bát này. Đều là chị ép con. Bố mẹ, người xâm hại con không phải Bạch Ngưng Băng, là chị gái đó. Tất cả mọi người đều chết lặng trước cú quay xe chấn động này. Bạch Ngưng Băng vuốt tóc,
nói ra sự việc đã xảy ra trong phòng. Khi Liễu Như Yên bưng ly rượu đã bỏ thuốc bước vào, chỉ gặp người đóng giả tôi. Cô ấy đã khéo léo tráo đổi 2 ly rượu trong khay. Sau đó nhân lúc Liễu Như Yên thần trí không tỉnh táo, tráo đổi quần áo với cô ta. Cho nên sau khi Lữ Nhất Phàm đi vào, nhìn thấy người nằm say bí tỉ trên sofa, thì tưởng mưu kế đã thành công. Khí hừng lao vào, kết quả bị Liễu Như Yên đang ngấm thuốc đè ngược lại dưới thân. Đợi đến khi hắn phát hiện ra điều không ổn thì đã không kịp nữa rồi. Bạch Ngưng Băng cô thật bỉ ổi. Thuốc là do cô bỏ, cục diện là do cô bày, đến cả bọn bắt cóc cũng là do cô tìm. Kẻ bỉ ổi là cô mới đúng. Nói với cô ta những thứ đó làm gì? Xem tao đây, tao mở miệng bắt đầu xả vào mặt Liễu Như Yên. Đã bảo rồi, ruột chị nối thẳng lên não còn không tin. Chị không xứng để anh em tao gọi là chị, cũng chỉ xứng ngồi chung mâm với xúc sinh thôi. Nói thế còn xúc phạm xúc sinh quá. Đúng là chó quen ăn no rừng mỡ, ăn cốt nhiều quá nên lấp hết não rồi hả? Tao chỉ sợ chị vào tù đến cái máy khâu cũng đạp không xong. Đúng rồi, nghe nói đám phạm nhân trong đó thích nhất là mấy đứa tội phạm hào môn ăn cây táo rào cây sung như chị đấy. Chị da mịn thịt thơm thế này, chất sống thành cái hố xí hôi thối trong tù mất. Ai cũng có thể dẫm lên, không dám tưởng tượng cái cảnh đó cay mắt cỡ nào đâu. Liễu Như Yên, chị tự lo cho mình đi. Liễu Như Yên bị tao chửi cho suýt ngất xỉu. Tao lại cười híp mắt nhìn sang. Liễu Nhất Phàm đang theo sau. Còn mày nữa, thằng eo là trà xanh, cả Nghê Công phải thích kêu chị gái bảo vệ sao? Giờ thì hay rồi, biến thành con vịt miễn phí mà chị gái yêu nhất rồi nhé. Còn được vào đó đạp cùng mẫu máy khâu với bà nữa. Tình chị em thắm thiết này đủ cho mày khoe cả đời trong tù rồi. Sau đó Liễu Nhất Phàm và Liễu Như Yên lần lượt bị tuyên án vì tội bắt cóc, tội cố ý giết người nhưng không thành, tội vu khống và tội cưỡng ép dâm. Ông gộp nhiều tội danh lại, phạt tù có thời hạn 8 năm và 10 năm. Còn tao cũng được nhà họ Bạch chính thức nhận lại, cùng với thằng bạn trở thành thiếu gia thật danh chính ngôn thuận.